Chào cô chủ. Bà ơi, xem hôm nay cháu dẫn ai đến này? Chào bà. Chào Chào cháu. em Lina nhé. Anh Chan Lâu ạ. quá không gặp. Bác sĩ Chan đấy ạ. Bác sĩ Chan đấy ạ. Vâng ạ, cháu đây. Chào đồng chí. Đây là 12 điểm ngồi. Tôi có việc muốn bàn với hai đồng chí ấy. Có việc gì đồng chí cứ triển khai để chúng tôi. Về vụ việc cô Huệ đến nhà đập phá đồ đạc của nhà bà Liễu mẹ cô Dina ấy. Tôi thấy hoàn cảnh của bà Liễu mẹ cô Dina ấy cực kỳ là khó khăn. Các đồng chí biết là vừa rồi cô Huệ cho người đến đập phá nhà cửa cái thứ rồi đấy. Cho nên hôm nay tôi muốn bàn với các đồng chí là chúng ta hỗ trợ đồ đạc một tí nhà cô Dina, nhà bà Liễu. Tôi xin ý kiến các đồng chí. Thì tôi xin có ý kiến như này. Đồng chí nói thế là cũng đúng, chúng ta lên hỗ trợ những hoàn cảnh khó khăn như vậy. Tôi thấy hoàn cảnh mẹ con bà ấy cực kỳ là khó khăn đấy. Nên là chúng ta, đấy là việc chúng ta nên làm. Đấy, đồng chí Cường với chị Tuân, hai người xuống nhà hai mẹ con họ động viên thăm hỏi. Rõ, thưa đồng chí. Hai đồng chí thực hiện luôn. Chứ số chọn mình để đâu nhỉ? Em ở dưới tầng âm thì em dưới chọn. Dạ vâng. Dưới này đi. Đây. Mình chọn cho hai mẹ con này đồ dùng, xô với chậu. Đồng chí chọn chậu để tôi ra lấy xô nhé. Cái chậu này hai mẹ con là dùng vừa đủ đấy. Hai mẹ con bà ấy dùng chắc chỉ cái xô này là vừa đấy đồng chí nhỉ? Cái đấy là vừa đấy. Thế thì lấy cái này. Đồng chí chọn không chưa? Đây đang xem cái rổ. Các đồng chí ạ, vụ án cô Huệ dẫn người đến quấy phá nhà bà Liễu mẹ cô Nina,
thuộc quyền sở hữu đất của cô Lý Tử Nương. Vậy các đồng chí cho tôi phương án để giải quyết. Báo cáo các đồng chí, cái sự việc mà cô Huệ đã dẫn người đến quậy phá gia đình hai mẹ con nhà bà Liễu và cô Lina thì về pháp luật thì đó là sai trái, nhưng mà xét về mức độ hình sự thì nó cũng chưa đến mức độ là nghiêm trọng. Thì hiện tại thì ông Tạ đã đến cơ quan chúng ta và xin được bảo lãnh cho cô Huệ được tại ngoại và về giáo dục tại gia đình. Thế ý kiến của các đồng chí như nào? Có cho cô Huệ sửa chữa lại lỗi lầm không? Theo tôi ấy, các đồng chí ạ, gia đình nhà ông Tạ thì cũng có truyền thống cách mạng rất là nhiều trong sự đóng góp cho giải phóng dân tộc, thì chúng ta cần nên lưu ý vấn đề này. Báo cáo các đồng chí về cái vấn đề mà nói về gia đình ông Tạ ấy, thì như các đồng chí đã nói thì tôi cũng nhất trí, và bây giờ theo tôi ấy, thì cũng mời ông Tạ đến cơ quan công an. Bây giờ chúng ông cũng phải là bắt gia đình ông ấy cam kết là sẽ răn đe giáo dục cô Huệ tại nhà và sẽ không lặp lại những hành vi như thế nữa. Nếu như lặp lại thì chúng ta sẽ có biện pháp xử lý nghiêm chỉnh của pháp luật. Đồng chí Vinh đã có ý kiến như vậy rồi, thì còn đồng chí Tú? Tôi nhất trí. Vậy thì đồng chí Tú đến nhà ông Tại, mời ông Tại đến cơ quan để làm việc. Vâng, thưa đồng chí. Ôi, hãy vào thăm con, nhìn con thương quá. Làm nào bây giờ là có ra được ngoài được đây, thì cán bộ mới là cán bộ, nó có xét cho không này. Xong bây giờ trong đấy giờ là muỗi này, rồi muỗi nó cắn cho mưa gió rồi nó cũng nhiều muỗi. Chào ông. Tôi là bên công an chức năng đến đây để mời ông đến cơ quan chức năng làm việc. Đây là giấy mời của ông. Mời ông đến cơ quan chức năng làm việc ngay. Vâng, nhưng gia đình tôi phải đến ngay đây cơ quan bộ. Thôi, đây chúng ta đi. Mời ông. Chúng ta bắt giam cô Huệ thì là chỉ là hình thức răn đe để cho cô Huệ biết sợ, chứ thực chất cái vụ việc cô Huệ gây ra này thì cũng chưa đến mức là phải bắt giam. Đồng chí viết cho tôi cái cam kết với lại cái biên bản để tí nữa chúng ta làm việc với ông Tạ. Vâng, đồng chí, tôi đã có mẫu sẵn đây rồi, thì chúng ta chỉ việc vào làm việc rồi. Đồng chí Vinh, dạo này đồng chí đi thị sát tình hình trên địa bàn mấy đối tượng lưu manh ấy, hoạt động như thế nào? Báo cáo đồng chí là một số đối tượng lưu manh vừa rồi hoạt động trên địa bàn quấy rối, thì tôi cũng đi nắm tình hình, thì bọn chúng cũng vẫn hoạt động, nhưng mà cái giờ giấc bây giờ nó thất thường và chúng ta cũng chưa đủ bằng chứng để tóm gọn bọn chúng. Đồng chí phải nắm chặt chẽ đối tượng này để cho chúng không được làm hại người dân. Và đồng chí là tôi đã tổ chức anh em tuần tra rất là đều, nên là đảm bảo cái tình hình an ninh chính trên địa bàn. Cấp trên đang khiển trách chúng ta rất là nặng nề về vấn đề này. Đồng chí phải thật sự sát sao với đội tội phạm này. Các đồng chí là tôi cũng đang rất là lưu ý vấn đề này. Những cái đối tượng này rất là manh động, đồng chí. Đôi khi chúng còn dùng vũ khí để chống trả lực lượng chức năng, nên rất là nguy hiểm. Mời ông. Chào ông. Chào. Báo cáo ông là hôm nay cơ quan chức năng mời ông đến đây là để làm việc với ông về tình hình của cô Lý Thu Huệ.
Chắc là ông nắm được tình hình của cô Huệ rồi đúng không? Vâng, báo cáo cán bộ thì tôi nắm được tình hình. Vâng thưa ông, cái vụ việc của cô ấy, con gái ông ấy, thì vừa rồi anh em chúng tôi trên này cũng đã họp và bàn rất là kỹ về là xét về các tình tiết vi phạm của cô ấy. Thì với lại cái gia đình của mình ý, thì nó cũng có công với cách mạng, và cũng rất may là cái sự việc cô ấy gây ra nó cũng chưa thực sự là nghiêm trọng, nhưng để răn đe cô ấy thì gia đình cũng phải ký một bản cam kết và giáo dục cô ấy tại gia đình để làm sao cô ấy không thể tái phạm cái sự việc như này nữa. Cũng báo cáo với cán bộ này thì con gái tôi thì nó cũng là đang trẻ người non dạ, thì thực ra nói nó cũng chưa hiểu biết về pháp luật, nên là cũng sau cái vụ này chúng tôi về gia đình chúng tôi có cái trách nhiệm để giáo dục con cho nó trưởng thành hơn tí nữa. Vâng thưa ông, đây không phải là trẻ người non dạ, mà đây là một sự việc gây rối có tổ chức và có mục đích. Xét về các tình tiết gây ra vụ án này thì nó cũng chưa mức độ nghiêm trọng, thì chúng tôi xét về gia đình nữa, nên là chúng tôi sẽ tạo điều kiện cho gia đình, chúng tôi sẽ không đưa truy tố cô ấy ra pháp luật. Vâng thưa ông, tuy không phải truy tố nhưng với hình phạt nhẹ nhất đối với cô ấy thì là chúng tôi sẽ phạt hành chính đối với hành vi này, và yêu cầu gia đình là phải giáo dục cô ấy, quán triệt cô ấy là không gây ra những cái vụ án tương tự như thế này nữa, yêu cầu gia đình chấp hành những sự việc như này. Ông có nhất trí với lại phương án của con chức năng đưa ra này không? Vâng, báo cáo cán bộ thì tôi cũng nhất trí với cán bộ cái giải quyết rất Vâng, thế ông đọc rõ cái bản cam kết này và ông ký vào đây cho chúng tôi. Vâng. Đồng chí Tú, đi giải cô Huệ lên đây. Vâng ạ. Đây là phương án nhẹ nhất để giải quyết vụ án này của cô Lý Thu Huệ. Về nhà gia đình cũng phải xem xét lại cách giáo dục của gia đình. Ông cứ đọc kỹ đi, em còn gì thắc mắc thì ông ý kiến chúng tôi. Và đây là cái hình phạt là thấp nhất với cái hành vi của cô ấy, và cái mức phạt là 3 triệu đồng thôi. Rồi, để có gì có luật pháp luật sẽ giải quyết nhá. Ông đọc kỹ chưa? Nếu ông đọc kỹ rồi thì ký vào bản cam kết này. Còn cô Huệ, đây là lần đầu tiên cô làm ra cái vụ án như này thì là chúng tôi xem xét giảm nhẹ tội cho cô, nên chúng tôi chỉ cảnh cáo cô. Còn nếu mà cô tái phạm lần 2 ấy, thì chúng tôi sẽ làm đúng theo pháp luật. Vâng ạ. Báo cáo cán bộ thì tôi cũng đọc kỹ rồi, nên là tôi không có thắc mắc gì. Sau đó thì tôi về lương châu ấy thì về nhà tôi giáo dục thêm cho về nhá. Còn đối với cô ấy, chúng tôi sẽ có phương án theo dõi cô chặt chẽ trong thời gian tới, nên là đề nghị cô chấp hành đúng pháp luật, không được tái phạm hành vi này nữa. Trong biên bản ấy thì có thời gian, ngày giờ ông đến kho bạc nhà nước nộp phạt, thì đề nghị ông đúng ngày giờ hôm đấy là đến kho bạc nhà nước nộp phạt. Vâng, thế là cũng báo cáo cán bộ thì tôi cũng rất thành với ý kiến của cán bộ là ngày giờ đấy là tôi sẽ đến ngân hàng đi nộp cho ngân hàng. Thế thưa cán bộ, giờ hai bố con đi về được chưa? Vâng, bây giờ thì hai bố con ông có thể về. Nhưng cũng gia đình xin chào cán bộ, bố con về. Cảm ơn. Gia đình ông là phải giáo dục lại con cái nhá. Vâng. Về nhá. Ta đã nhận được rồi, bây giờ là có một số tình tiết của án khác nữa thì ông chí tiếp tục bàn bạc và cho ý kiến.
ăn nhiều rồi mẹ nhé. Con ăn đi. Vâng. Ăn thịt ngon mẹ nhỉ. Lâu lắm rồi, mình ăn thịt nó thơm nó ngon. Vâng. Mẹ rang hết chưa? Mẹ rang chưa hết đâu, còn một ít nữa. Vâng. Thế để bữa sau mẹ con mình ăn. Mẹ ăn no đi nhá, để tí con lấy thuốc cho mẹ uống nhá. Con thấy mẹ cũng đỡ nhiều đấy. Đỡ mà uống thuốc thì đỡ rồi. Mà cũng thấy khỏe. Trong người con cháo mẹ. Con Còn rồi. Mẹ ăn nhiều rồi. mẹ thì ăn hết được ngày này. Cố ăn đi mẹ. Đồng chí chọn xong chưa? Đây rồi, được ổn ổn Thế đấy. thôi chắc thì thế thôi nhỉ. Đi. Tôi đồng chí đi không muộn. Chưa thanh toán giúp em đấy ạ. Của em hết 80.000 em ơi. Cho em xin 2 vào ấy. Của em hết 80.000 em. Cái này được vừa không? Chắc là vừa. Vâng, chắc là vừa. Em bị tiền. Em đi đây. Giờ đi đâu? Chú này tôi xách được cái nhà sách của con. Thế hai mẹ con đang ở dưới trang trại của em đây anh. À thế à? Như đang ăn cơm trưa phải không? Chắc phải đấy, em thấy hai mẹ con đang cơm ăn này. trưa. Thì hai mẹ con thương nhỉ? Vâng, em mới nhìn thấy hai mẹ con ăn thương lắm. Khổ sở. Đấy em thấy như vậy thì em mới đưa vào trang trại của em ở đấy. Thế bây giờ mình cũng thăm họ đi em ơi. Mẹ ơi, cô chủ cô đưa ai đến nhà mẹ kìa? Nhỉ. Ai nhỉ? Cháu chào bà. Chào cô chủ ạ. Bà ơi, xem hôm nay cháu dẫn ai đến này? Cháu chào bà. Chào Chào cháu. em Lina nhé. Anh Lâu Chan. quá không gặp. Bác sĩ Chan đấy ạ. Bác sĩ Chan đấy ạ. Vâng ạ, cháu đây. Bà với em ở đây à? Sao bà với em đi lại không nói với anh câu nào? Anh đi tìm hai mẹ con em mãi mà không thấy. Anh lo lắng cho hai mẹ con em lắm. Dạ em xin lỗi anh. Mong anh cũng thông cảm cho mẹ con em cũng có cái khó của mẹ con em anh ạ. Gia đình bác sĩ đã giúp mẹ con tôi nhiều rồi. Mẹ con tôi không dám làm phiền bác sĩ nữa. Mong bác sĩ với bà Kim thông cảm cho mẹ con tôi. Sao bà lại nghĩ thế? Cái đấy là lại người đời nên làm mà bà.
Dạo này bà với em có khỏe không? Sức khỏe của bà đã ổn định chưa? Dạ cảm ơn anh đã hỏi thăm. Thì hiện tại thì mẹ con em ổn ạ. Nhờ có chị Lương đây chị giúp đỡ mẹ con em thì bây giờ mẹ con em có chỗ ở và sức khỏe của mẹ em đã ổn định hơn rồi. Anh cảm ơn em nhé. Bởi vì là em đã giúp đỡ hai mẹ con Lina trong lúc khó khăn. Không có gì đâu anh ạ. Giúp đỡ người trong lúc khó khăn hoạn nạn thì chuyện nên làm mà anh. Em đừng nói thế. Nếu mà em không giúp đỡ hai mẹ con Lina ấy, thì không biết là hai mẹ con Lina đã xảy ra chuyện gì. Ai trong cái hoàn cảnh đấy ai nhìn thấy cũng giúp thôi anh ạ. Thôi mời anh với cô chủ đi vào trong nhà uống nước ạ. Cứ đứng đây mỏi chân lắm ạ. Thôi anh đứng đây cũng được em ạ. Đây rồi, đến chỗ hai mẹ con bá ở đây rồi đồng chí ạ. Ở trong này heo hút có đồng chí nhỉ? Cái này vắng hút thật. Cái này đi lại khổ lắm. Dạo này bà còn ho nhiều không nhỉ? Chào hai mẹ con bà Liễu nhá, chào mọi người nhá. Chào bà, chào anh chị nhá. Bên cơ quan chức năng chúng tôi hôm nay có chút quà để động viên hai mẹ con. Mong hai mẹ con nhận cho. Dạ vâng ạ. Cảm ơn cán bộ ạ. Gửi hai mẹ con nhá. Cán bộ cán bộ vào trong nhà uống nước ạ. Thôi, chúng tôi đứng đây được rồi. Hai mẹ con cho tôi hỏi là sau sự việc vừa rồi thì còn ai đến làm phiền hai mẹ con nữa không? Dạ thưa cán bộ thì từ hôm đấy đến giờ thì mẹ con em vẫn ổn ạ, không có chuyện gì nữa đâu anh. Thế là tốt rồi. Hai mẹ con cũng phải lưu ý sống ở khu này nó hơi hoang vắng. Có gì thì cứ liên hệ với cơ quan chức năng chúng tôi để chúng tôi hỗ trợ nhé. Dạ vâng ạ. Vâng ạ. Hai mẹ con tối đêm đi ngủ thì đóng cửa giả cẩn thận vào. Tại vì ở đây hoang vắng mà có hai mẹ con phụ nữ chân yếu tay mềm. Dạ cán bộ cho tôi hỏi tí. Thế việc của cô Lý Thu Huệ sẽ xử như nào ạ? Cá nhân của cô Huệ thì hiện tại đã được gia đình bảo lãnh và cho về tại ngoại. Thế tại sao không giam giữ cô ta đi mà cho cô ta tại ngoại hả cán bộ? Sự việc của cô Huệ gây ra vừa rồi cho hai mẹ con bà Liễu ấy, cơ quan chức năng chúng tôi có hình thức giảm nhẹ cho cô ấy. Nó cũng chưa đến mức độ gọi là quá nghiêm trọng. Với lại là gia đình cũng thuộc thế hệ là có công với cách mạng, nên là chúng tôi xem xét là giảm nhẹ cho cô ấy được tại ngoại. Trời cũng đang mưa rồi, chúng tôi xin phép được với cơ quan để làm việc. Chào hai mẹ con, chào anh, chào chị nhé. Vâng, em chào cán bộ ạ. Tiếp tục làm việc. Vâng. Chào cán Con bộ em nhé. cảm ơn cán bộ ạ. Chào cán bộ ạ. Trời mưa rồi đấy. Bác với em cất đồ đi. Em đỡ vào trong nhà nghỉ. Ai này con rửa đi nào. Dạ em mời bác sĩ ngồi đây ạ. Ngồi đây. Mời bác sĩ ngồi. Anh Chan ơi, anh ở lại chơi với hai mẹ con chị Lina nhá. Em đi có chút việc đây. Em muộn rồi ạ. Em về nhé. Dạ. Bà ơi, cháu có chút việc bận rồi, cháu xin phép bà cháu đi về đây. Còn chị Lina, để chăm sóc bà cẩn thận vào nhá. Dạ vâng ạ. Anh ở lại sau nhá. Thế Nương về nhé. Vâng, anh về Chào trước cô đây. chủ ạ. Chủ đi cẩn thận ạ. Trời mưa đây em ạ. Em đừng cho mẹ em ra ngoài làm, bởi mẹ em sức khỏe yếu lắm. Dạ vâng ạ, em cũng đã bảo mẹ em là chỉ ở nhà nghỉ thôi, cho nên có lúc mẹ em cũng than việc ấy. Mẹ em cũng muốn ra làm ít cỏ và rau kìa. Mấy hôm nay mẹ em cũng đỡ rồi, bà cũng muốn đi làm. Bác đừng cố nhé. Đừng cố, bây giờ già yếu rồi. Bác bảo nhổ cái cỏ nó nhẹ nhàng. Sao họ tình cảm với nhau thế nhỉ? Mình không để anh Chan tụt được tay mình phải giật lại bằng mọi cách rồi. Thôi, về đã trời mưa to quá. Mình còn bao nhiêu rồi. Hai mẹ con em sống đây có ổn không? Khi anh nghe thấy chuyện là có người vào hại em à? Dạ, hôm vừa rồi thì có chị Huệ con ông Tại ạ. Chị có dẫn người vào đây phá phách ở trong lán này anh ạ. Còn đập phá hết cả bát đũa nhà em này xong là chị có bị bắt đi đây, nhưng mà bây giờ công an bảo là chị được thả lại rồi thì không biết là chị có quay lại trả thù hai mẹ con em không. Em yên tâm, trên đời này còn có pháp luật mà em.
sợ mà đập phá hết đồ đạc thì mai anh đi mua lại cho em nhé. Dạ không cần đâu anh ạ, mẹ con em vẫn còn bát dùng ạ. Hôm nọ may vẫn còn 3 cái bát không bị đập vỡ, với lại bọn chúng đi vào đây cũng chỉ dẫm nát vườn rau các thứ thôi, chứ mẹ con em vẫn đủ đồ dùng ạ. Cái đồ đạc gì thiếu thì bảo anh mua nhé. Vâng ạ. Thế bà thuốc men có đầy đủ không? Thuốc men em nó mua đầy đủ rồi. Em mua đầy đủ cho mẹ em rồi anh ạ. Thuốc em mua cho bà đâu, em đưa anh xem thử nào. Phải uống thuốc bệnh ho của bà không? Đây. Đây là kháng sinh này. Đây là kháng viêm này. Đây là Sizo trị ho đờm biết này. Em mua như này là đầy đủ rồi đấy. Còn thuốc bổ tăng cường máu lên não ấy, để lần sau anh vào anh mua cho bà nhé. Vâng ạ. Còn về vấn đề em lo sợ người ta hãm hại ấy, thì hai mẹ con em về nhà anh ở cũng được mà. Nhà anh mua nhà mới rồi. Dạ không cần đâu anh ạ, hai mẹ con em ở đây ổn, với lại cô chủ, cô Lương ấy, cô tốt với mẹ con em lắm. Anh thấy ở đây đồng không mông quạnh, hoang vắng quá em ạ. Anh lo cho hai mẹ con em. Dạ không sao đâu, hai mẹ con em đấy quen rồi anh ạ. Em đã chối vậy thì anh cũng tôn trọng sự quyết định của em. Ở đây thì hoang vắng ấy, thì anh sẽ thường xuyên lui tới thăm mẹ con em. Có việc gì xảy ra thì em cũng nói với anh luôn nhé. Vâng. Thế bây giờ anh và bác chuyển nhà rồi ạ? Anh chuyển rồi. Thế hôm nọ mẹ em có ốm, em có qua nhà cũ ở anh tìm anh ấy, nhưng mà mọi người bảo là anh với bác chuyển đi rồi nên em cũng không biết ở đâu. Thế em cũng quay lại nhà cũ tìm anh à? Vâng, hôm đấy là mẹ em có ốm nặng thì em có quay lại tìm anh đấy, nhưng mà không gặp ạ. Mẹ em ốm nặng à? Dạ vâng, mẹ em hôm đấy bị ho ra máu anh ạ. Thế á? Ho ra máu à? Thế bà ho như thế nào? Hôm bà ngủ dậy ấy thì bà thấy máu ở tay, thì bà chỉ biết là có máu. Vâng. Hôm đấy thì em đang chuẩn bị nấu cơm thì thấy mẹ em ho nhiều quá, xong là mẹ em ho ra máu, xong mẹ em cất đi luôn. Thì em hoảng quá thì em mới chạy đi tìm bác sĩ, thì cũng vòng vòng tìm, xong hỏi bệnh viện, hỏi thăm bệnh viện đấy, nhưng mà mọi người bảo bệnh viện ở xa lắm mà em đi bộ. Thế là em mới nhớ đến anh thì em mới qua tìm anh. Nhưng sang thì không gặp được anh, thì em còn chút tiền ở trong túi ấy, thì em cũng có đi mua cho bà ít thuốc này. Thì cũng may là cái thuốc này cũng hợp với bà, thì bà uống từ hôm đấy đến giờ thì bà cũng khỏe lại rồi anh ạ. Từ hôm đấy không sao đúng không? Gọi là đỡ nhiều. Thế bà uống thuốc này đỡ nhiều là cũng may rồi. Thế em chịu khó chăm sóc bà nhé. Dạ vâng ạ. Em chịu khó chăm sóc bà, mua những cái gì có chất dinh dưỡng ấy, bồi bổ cho bà cho khỏe lại nhé. Dạ vâng ạ. Thì thời gian này mẹ con em cũng may là gặp chị Lương, thì chị đã cho mẹ con em chỗ ở rồi. Xong là chị còn cho em tiền nữa, thì sáng nay em có chạy đi em mua ít thịt về để em nấu cháo, với hai mẹ con đang ăn cháo thịt đây rồi anh ạ. Nương cũng tốt em nhỉ? Dạ vâng, chị ý tốt lắm anh ạ. Cũng may là gặp chị ấy nên là mẹ con em mới được có chỗ ở như này. Nếu mà không gặp thì em cũng không biết mẹ con em sẽ xảy ra chuyện gì nữa. Thế anh ơi, dạo này sức khỏe của bác có khỏe không anh? Cảm ơn em. Mẹ anh vẫn khỏe. Có thi thoảng dở rời thì đau cái bệnh xương khớp thì đau thôi. Hôm nào em rảnh thì anh đưa hai mẹ con em ra chỗ nhà anh chơi cho biết nhà nhé. Thế còn anh dạo này anh làm nghề gì rồi mà em nhìn thấy anh khác vậy ạ? Anh vẫn làm công việc bác sĩ như trước thôi em ạ. Thế anh và bác mua nhà mới ấy, có cách xa nhà cũ không anh? Nhà anh mới bây giờ cách nhà cũ mấy cây thôi em ạ. Thế cho bác gọi thăm sức khỏe của mẹ cháu nha. Vâng, cháu cảm ơn. Mẹ cháu vẫn nhắc tới hai mẹ con bác ấy. Nhưng trong quãng thời gian vừa rồi ấy, cháu đi tìm hai mẹ con bác ấy thì không thấy. Chứ bác xin lỗi khi mẹ con bác đi, không nói với mẹ con cháu câu nào. Không sao đâu bác ạ. Cháu nhìn thấy hai mẹ con bác khỏe mạnh thế là cháu mừng rồi. Thế hai mẹ con em ở đây thì em đã tìm được việc làm gì chưa?
Dạ em có đi xin việc ấy nhưng mà chưa có ai nhận anh ạ. Nè. Thì anh quanh ở lán ạ. Alo. Rồi rồi. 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 Thôi em ơi, bây giờ anh phải đi có việc gấp tí. Con họ đang sốt cao ấy. Vâng. Em thông cảm anh nhé, bác thông cảm cháu nhé. Thế bác cảm ơn cháu đã đến hỏi thăm mẹ con bác nhá. Vâng, khi nào rảnh nó sẽ tới thăm hai mẹ con bác. Cháu biết nhà rồi thì khi nào rảnh nó sẽ tới thăm hai mẹ con bác. Anh đi nhé em nhé, cháu đi đây bác ạ. Thế cháu đi nhá. Vâng. Mẹ ơi. Sao anh Chan với cô chủ lại quen biết nhau mà sao cô chủ lại đưa anh Chan đến đây mẹ nhỉ? Mẹ cũng không biết được. Con thấy cũng khó hiểu mẹ nhỉ. Thôi để con cất thuốc rồi. Này thì không ăn họ cho mẹ con mình cái gì cũng biết. Đây để con xem. Ô mẹ ơi. Chú công an cho mình cái chậu với cái rổ này mẹ này. Cái chậu to lắm. Mẹ hộ con lấy ra. To mẹ nhỉ. Có nước về đây thì nào thì đổ mấy chậu to này thì rực thoải mái này. Ôi mẹ ơi. Đây còn có cái xô nữa mẹ này. Đây. Chắc là cái xô này nó cho để đựng nước. Hay quá mẹ nhỉ. Giờ con có cái xô để đựng nước sinh hoạt rồi. Nó đẹp rồi đấy. Xong rồi đựng nước vào đây mình sinh hoạt, còn đấy tắm rửa thì chậu đây. Thôi để mẹ ở đây đi, con đi ra con rửa bát xong rồi con xách thêm một xô nước nữa mang vào đây để hai mẹ con mình dùng. Chậu to. Cảm ơn cán bộ đã giúp mẹ con tôi. Đấy, biết ơn cán bộ nhiều lắm. Ở trong đấy có khổ không con? Rồi muỗi nó cắn cho hả? Sớm chưa? Chờ bố hỏi con nhá. Thế làm sao con hại người ta? Thế hai mẹ con bà ấy thì là làm gì đứng ngoài mà giờ mày vào hại người ta thế? Thế có đúng như thế không? Mà sao để chú nó lại đi gọi công an đi bắt con? Sao con nói dối bố? Con không nói dối bố đâu, con nói thật mà. Thế bây giờ bố hỏi con nhá. Thế bây giờ mẹ con bà Liễu đang ở đâu? Con không biết đâu bố ạ. Thế con không biết mà con hại mẹ con là bà ấy à? Đấy, nhanh đưa bố lên đấy. Đó là. Bố muốn biết thì bố tự đi mà tìm. Đúng là con trai hư. Rồi chúng mày sẽ biết tay tao, tao không bao giờ tao bỏ qua chuyện này đâu. Đi nấu cơm đi, ngồi đây làm bóng à? Chưa dậy à?